Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ cùng chơi xúc đất nhé. Wow, xúc đất vào ô tô cùng bé Coca nhá. Wow, bé xúc một xe đầy rồi các bạn ơi. Đây là một xe ben chở cát này. Wow, bé đang xúc cát bằng một cái xẻng rất là to luôn. Wow. Bên cạnh bé là một chiếc xe xúc đất các bạn nhé. Chiếc xe múc đất rất nhiều vào. Mình mang ra cho các bạn xem nhé. Wow, một chiếc xe múc đất có gầu màu vàng này, thân xe màu xanh này. Wow, bánh màu đen này. Wow, trước này có cả gầu như thế này, đẹp quá các bạn ơi. Mình cùng múc đất nhá. Đây là xe trộn bê tông các bạn này. Đấy, bé đang chơi xe trộn bê tông ấy. Và đây là một cái xô. Bé xúc đất là xô đi. Đây, ôi, bé là xúc đất là xô các bạn nhá. Để cho vào xe ben nhá. Các bạn nhá, công nhân và một cô công nhân nhá, lái xe có hai chiếc còi rất là to này, cái còi rất là to luôn. Đấy, bé này đầu thứ hai, wow, thủ xe ben rất là to các bạn nhá, xô cũng to luôn, wow, hai đầu này xô luôn, wow, đầy luôn, đẹp quá các bạn ơi. Gầu này Trung Quốc này. Rồi. Cái xe trộn bê tông nhá. Được đi lên trên đầu luôn. Texas 2x2.